Chào mừng các bạn đến với Tech Channel. Hôm nay, ngày mùng 5 tháng 8, sau ảnh hưởng của cơn bão, thì những ngày trời âm u và mưa kéo dài như thế này đã làm cho hệ thống điện năng lượng mặt trời của mình gần như không hề phát ra điện. Đây là hệ thống điện năng lượng mặt trời của mình đã được lắp đặt khoảng gần 2 năm. Tuy nhiên thì hệ thống điện năng lượng mặt trời lại chỉ cho cái công suất tốt vào những ngày mùa hè nắng nóng hoặc những cái ngày mà trời rất là quang và có ánh sáng mặt trời, ánh nắng mặt trời. Còn vào những ngày mưa bão hoặc những ngày trời mùa đông, trời âm u như thế này thì gần như hệ thống điện năng lượng mặt trời của mình không phát ra điện hoặc phát ra lượng điện rất yếu. Thực tế vào những ngày trời mùa đông ấy, thì đối với hệ thống điện năng lượng mặt trời của mình trước kia là có 4 tấm 160W như thế này, thì vào những ngày mùa hè công suất cho ra có thể là 1,5 số cho đến 1/7 một số điện một ngày. Tuy nhiên vào những ngày mùa đông thì cái hệ này chỉ cho ra khoảng 0,4 số điện đến 0,5 số điện trong một ngày mùa đông, hoặc cũng có thể là không đạt được cái mức đó. Tuy là sử dụng những tấm pin năng lượng mặt trời mono, tuy nhiên là cũng hiệu suất của những tấm pin năng lượng mặt trời mono và những ngày mùa đông thì cũng không cao hơn là bao nhiêu cả. Mà giá thành của những tấm pin năng lượng mặt trời mono lại còn cao hơn. Các bạn có thể theo dõi, trời đang mưa rất lớn. Và những ngày như thế này, cụ thể là trong vài tuần vừa qua, hệ thống điện năng lượng mặt trời của mình gần như không hoạt động, và nó chỉ dùng để làm mái che mà thôi.